Chỉ vài nếp gấp héo lối thôi là đã có ngay chiếc bánh xếp nhiều lớp như thế này nè. Vỏ ngoài thì vàng giòn, thơm bơ, bên trong thì đầy ắp nhân thịt gà và rau củ. Và bây giờ mình sẽ bật mí luôn công thức để tạo nên chiếc bánh vàng giòn rụm nhiều lớp như thế này nha. Mình có 500g bột mì đa dụng, thêm 50g bột nếp, 50g bột gạo, 1 muỗng canh đường, 1/2 muỗng canh muối, 100g bơ lạc. Mình trộn sơ qua nha, cho 300g nước vào, dùng muỗng khuấy đều lên, rửa tay thật sạch, rồi mình dùng tay để nhào bột cho đến khi bột quyện lại thành một khối không dính tay. Như thế này là được rồi. Mình đậy lại và ủ trong 30 phút. Đây là bước để tạo nên nhiều lớp cho phần vỏ của mình. Mình dùng 200g bột mì, thêm 100g bơ, trộn đều lên, dùng tay nhồi lại cho đều và phần bột của mình tạo thành một khối như thế này. Bạn đợi mình một chút, mình sẽ chỉ cho bạn cách dùng bột dầu này nha. Hôm nay mình làm nhân với trứng gà. Mình luộc 6 quả trứng nha. Nấu 100g đậu xanh với một chút muối. Mình có ngâm đậu qua trước nửa tiếng rồi. Đậu chỉ cần nấu vừa chín tới thôi. Phần rau củ mình dùng cà rốt, bắp, củ hành, mắm đuôi gà và nấm mèo. Tất cả mình cắt thành hạt lựu. Các thành phần nguyên liệu của hôm nay mình có để ở phần mô tả và ở cuối video, bạn tham khảo nha. Phần sơ chế rau củ quả mình xin phép lướt nhanh qua nha. Gà mình luộc 15 phút cũng đã chín rồi. Mình vớt ra và để cho nguội một lát nữa mình sẽ đem lột và cắt ra làm tư ha. Đậu xanh cũng đã chín, mình vớt ra để ráo nước. Mình dùng 400g thịt ức gà. Thịt mình đã rửa sạch qua muối và để ráo nước. Rồi mình cắt hành những hạt lựu khoảng 1cm. Để khi mình xào phần nhân lên thì phần thịt sẽ săn lại và bằng kích thước của những rau củ quả. Mình băm thêm một ít hành tím để ướp thịt. Đây là phần gia vị để ướp thịt gà cho hôm nay. Mình có nửa muỗng canh đường, nửa muỗng canh hạt nêm, nửa muỗng canh nước mắm, một chút tiêu, nửa muỗng canh hào hào, thêm một chút hành tím băm. Tất cả mình trộn đều lên để khoảng 15 phút cho thấm gia vị nha. Khi phần thịt gà đã thấm gia vị, mình phi thơm hành tím với lại 2 muỗng canh vào ăn. Khi phần hành tím đã thơm, cho phần thịt gà đã ướp vào, đảo đều lên. Thịt chín tới như thế này là được rồi, mình cho ra đĩa. Dùng lại chiếc chảo rồi mình đi xào rau củ quả nha. Cho bắp, củ cà rốt, nấm mèo. Đảo khoảng 2 phút rồi mình cho nấm đuôi gà vào. Để phần nhân của mình được đậm đà hơn, mình cho 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh đường. Đảo đến khi rau củ chín thì mình cho thịt gà vào, trộn đều lên. Đến khi phần nhân của mình ráo nước như thế này là mình tắt bếp để nguội mới đi gói bánh nha. Bột mình ủ nửa tiếng cũng đã nở nhẹ và dẻo như thế này rồi. Mình đi nhồi sơ lại, cuộn tròn rồi nắn dài ra. Sau đó mình đi chia bột ra thành làm tư nha. Phần bột dầu mình cũng lấy ra, nhồi sơ lại rồi cũng chia thành làm tư. Mình nắn các cục bột của mình cho tròn lại để chuẩn bị qua bước tạo lớp cho phần vỏ bánh của mình ha. Để tạo nhiều lớp cho phần vỏ bánh của mình, đầu tiên mình cán tròn phần bột vỏ như thế này nè. Mình cán vừa thôi để phần bột này vừa đủ để bọc phần bột dầu là được. Cho bột dầu vào, mình gói lại cho kín nha. Mình dùng tay ấn nhẹ và xoay tròn để cho phần bột dầu bên trong được dàn đều ra khắp vỏ bột. Cứ làm nhẹ tay và cẩn thận nha. Trở mặt và mình cũng thao tác giống như vậy luôn. Thì tay của mình cảm nhận được phần bột dầu bên trong được trải đều và độ dày của bột còn khoảng 5cm thì mình dùng cây cán bột để cán mỏng phần bột này ra. Bạn thao tác theo các bước mình cán bột này nha.
Khi độ dày của bột còn khoảng 2 đến 3 cm, mình trở mặt phần bột lên và bắt đầu cuộn tròn phần bột này lại nha. Xay bột lại và mình cán thêm một lần nữa ha. Bạn quan sát thao tác mình làm nha. Ở bước này, nếu bạn cán được phần bột dài nhất và mỏng nhất thì bánh của mình sẽ được nhiều lớp. Nhưng bạn chú ý quan sát, cẩn thận để phần vỏ bột của mình không bị rách nha. Mình cuộn phần bột lại như thế này nè. Cục bột của mình hiện tại sẽ có độ dài là 6 cm và đường kính khoảng 5 cm. Mình chia phần bột này thành làm 5 phần. Với lượng bột hôm nay, mình làm được khoảng 10 cái bánh size to nha. Mình dùng tay để cán dẹp phần này ra. Bạn có thể dùng cây cán bột để cán cũng được. Thì độ dày của bột còn khoảng 3mm, mình dùng mũi dao để tách cái phần vỏ ra khỏi mặt bàn nha. Mỗi cái bánh mình dùng 2 miếng bột như thế này. Mình lấy một miếng cho phần nhân vào, thêm một ít đậu xanh và 1/4 quả trứng, đặt lên trên một lớp bột nữa. Rồi mình miết lại cho hai phần bột dính vào nhau. Dùng tay ép phần không khí ở bên trong ra nè. Mình mở ra và cho thêm nhân vào, thêm một muỗng nhân và 1/4 quả trứng. Tiếp tục miết phần còn lại để tạo hình phần rìa bánh được đẹp nhất. Mình dùng hai ngón tay bóp nhẹ lại để cho phần rìa bánh còn lại khoảng 1mm. Khi rìa bánh đã mỏng đều, mình gấp từ dưới lên trên góc 45 độ rồi bóp mạnh tay một chút để tạo hình xoắn thuần nha. Và cứ thế mình làm cho hết cái bánh này nha. Bánh xếp hôm nay khó làm hơn lần trước một chút. Với kỹ thuật tạo nhiều lớp bột như thế này, bạn cần phải khéo tay và tỉ mỉ. Nếu không, phần vỏ bột dễ bị tách ra và sẽ khiến phần nhân rớt ra ngoài. Vì lớp bột dầu giúp tách các lớp bột nên lần này mình làm vỏ hơi dày hơn một chút. Nhưng bạn yên tâm nha, dù dày hơn một chút thì ăn vẫn không bị ngấy đâu. Vỏ bánh sau khi chiên lên vẫn giòn, xốp, chỉ hơi cứng một chút so với bánh xếp đợt trước mình làm thôi. Vậy là đã xong một cái. Mình nắn chỉnh lại cho tròn đẹp nhất nha. Mình làm thêm một cái nữa để bạn dễ dàng quan sát nha. Mình biết món bánh xếp này nhìn vậy thôi chứ khi làm hơi tốn công một chút xíu á. Nhưng khi vớt bánh ra khỏi chảo dầu, thấy bánh có từng lớp vỏ mỏng, giòn giòn, xốp xốp là thấy vui liền luôn. Mà không biết bạn đã xem video bánh xếp lần trước của mình chưa? Lần đó mình làm lớp vỏ kiểu khép một chút, mềm hơn, dễ ăn hơn. Nếu như bạn chưa xem thì mình có để đường link ở phần mô tả. Lát rảnh bạn ghé vào xem thử nha. À, mà có bạn nào đã thử công thức đó của mình chưa? Nếu có thì comment kể cho mình nghe nha. Mỗi ngày hay các bạn nhắn tin cho mình, chia sẻ, góp ý hay đơn giản chỉ là nói ngon quá thôi là mình thấy ấm lòng ghê luôn á. Mình rất vui khi nhận được phản hồi từ các bạn. Mình đi chiên bánh nha. Cho dầu vào chảo hơi nhiều một chút thì dầu bắt đầu sủi tăm. Mình cho từng cái bánh vào. Khi chiên bạn nhớ nhẹ tay thôi nha. Đừng đảo hay là trở nhiều quá, vì lớp vỏ này mỏng và có nhiều lớp thì mình trở liên tục thì sẽ làm vỏ bung ra, nhân sẽ rớt ra ngoài đó. Cứ để yên một chút thì bánh vàng một mặt và nổi lên. Thì lúc đó mình chỉ cần trở một lần thôi là bánh sẽ chín đều, vàng giòn mà không bị vỡ đâu. Bạn nhớ để lửa vừa vừa thôi nha. Chỉ cần bạn để ý chút xíu vậy thôi là bánh của mình sẽ vừa vàng đẹp, vỏ vẫn vàng xốp, ăn ngon lắm luôn. Khi bánh vàng như thế này là được rồi đó bạn. Mình vớt ra nha. Đây là thành phẩm bánh xếp ngàn lớp của mình ngày hôm nay nè. Vỏ bánh khi giòn xốp,
Bên trong thì nhân thịt gà trộn với lại rau củ, thơm, ngon và rất là vừa miệng luôn á. Bạn có thể chấm với tương ớt chua ngọt cho đậm vị hơn, hoặc ăn kèm với lại một ít rau sống cho đỡ ngấy. Ngon lắm luôn á. Bạn có thích món ăn của mình ngày hôm nay không? Nếu thích, hãy cho mình một like nha. Và nếu bạn thích mấy món ăn thủ công như thế này, hãy đăng ký kênh của mình và bật cái chuông để khi mình ra video mới về các món bánh mới, bạn sẽ nhận được thông báo ngay liền á. Nhìn bánh hôm nay có hấp dẫn không bạn ơi? Mình cắt một cái để cho bạn xem phần nhân bên trong nha. Wow, nhân thịt gà trộn với rau củ, có nấm và đậu xanh, thơm lắm luôn. Mình ăn món này cùng với tương chua ngọt, vị cay nhẹ, chua chua ngọt ngọt, hoặc hòa với lớp vỏ giòn xốp. Cắn một miếng là nghe rõ lớp vỏ tách ra, đã miệng cực kỳ luôn á. Cảm ơn bạn đã ở lại với mình đến cuối video này. Giờ thì mình xin chào và hẹn gặp lại bạn ở những video tiếp theo. Mình sẽ có nhiều món bánh ngon và đáng yêu như thế này nữa đó. Thanks for watching. See you next time, my friend.